Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Thêm một món ngon với nấm, đó là món nấm lúc lắc hay là nấm xào lúc lắc. Nấm lúc lắc được ăn cùng với khoai tây chiên giòn là ngon hết ý. Đa dạng cho người ăn chay hay là người ăn mặn. Mình có 400g nấm mỡ. Anh chị em và các bạn làm nấm trắng hoặc là nấm nâu đều được. Ở đây là một trái cà chua 150g, chút mình để lên trên dĩa nè. Rồi có 200g ức chua màu đỏ, màu vàng, màu xanh, màu cam, 100g hành tây, rồi ngò rí để ăn kèm, rau xà lách nữa. Trước tiên là mình sẽ cắt nấm ra rồi ướp. Cách lựa nấm ngon thì anh chị em và các bạn chắc cũng biết, đó là mình lựa cái nấm nào mà nó trắng á, nó không có cái chỗ đen chỗ này. Nếu mà có chỗ đen ở đây là nó mềm, nó không có ngon do nấm bị già. Và nấm này thì mình nên lựa cái nấm nhỏ hơn chút xíu để mình cắt đôi thôi cho nó giòn. Tuy nhiên hôm nay mình khuyên mua chỉ được cái loại này không thôi. Thành thử mình có thể cắt 3 như vậy, hoặc là mình cắt 3 như vậy. Hoặc cắt tư cũng được luôn, nhưng mà nhớ đừng cắt nhỏ quá. Như cái nấm này là không ngon nè, nó mềm, nó không có giòn do nó già, nấm cũ để lâu đó. Còn đây là cái nấm ngon đây. Với 400g nấm mình sẽ ướp với lại 1 muỗng cà phê bột nêm nấm, tức là bột nêm chay, 1 muỗng cà phê bột ớt để chút nó vừa ngon vừa có màu đẹp. Và có thêm cái bột ớt paprika này, tức là bột ớt chua, sẽ làm cho vừa thơm vừa lại có màu đẹp luôn. 1 muỗng cà phê, 1 muỗng cà phê đường. Ăn chay thường là người ta sẽ không có cho tỏi, nhưng mà nếu mà ăn chay cho khỏe, anh chị em và các bạn cho 1/2 muỗng cà phê bột tỏi, hoặc không cho bỏ qua. Với lại 2 muỗng cà phê nước tương, mỗi muỗng là 5ml. Rồi mình xóc đều lên, chờ cho thấm gia vị. Trong lúc đó mình đi cắt ớt, bỏ hột và ruột ra, mình cắt một lóng tay như vậy. Rồi cắt như vậy luôn, cắt vuông. Ớt xanh cũng vậy luôn. Tiếp theo là ớt vàng. Rồi hành tây thì mình cắt muối cam. Chị em và các bạn nhớ cắt bỏ 2 cái đầu là nó sẽ tách muối. Cà chua ăn kèm thì bao nhiêu cũng được. Mình cắt bỏ hột hoặc là lấy hột tùy thích, sau đó mình cắt miếng ra. Sau khi mình ướp được 5 phút rồi, anh chị em và các bạn sẽ cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn nữa, để chút nữa nấm mình xào nó không có bị khô và nó không có bị ra nước. Mình sẽ tiếp tục ướp thêm 5 phút. Món này sẽ ăn chung với lại nước tương ớt. Sau khi chuẩn bị xong mọi thứ, bây giờ mình sẽ xào. Mình cho 1 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ xào rau củ trước. Trước tiên là cho hành tây. Chỉ cần thấy hành thơm là được rồi, không cần đảo lâu, bởi vì lâu quá là nó mất cái độ giòn thơm của hành. Rồi cho hết ớt vô. Xào ở lửa lớn trong vòng khoảng 1-2 phút. Nêm vô 1/2 muỗng cà phê bột nêm nấm, 1 muỗng cà phê nước tương, xào rau củ mình sẽ không cho đường, bởi vì rau củ nó có độ ngọt rồi.
Sau khi mình đảo qua thấy đám rám lên và nó trong như vậy nè là chín rồi. Mình đừng xào lâu quá mất độ giòn, chỉ cần chín là được. Lập tức mình cho ra liền. Thơm lắm cô bác anh chị em và các bạn ơi. Rồi cái chảo này mình lấy giấy mình lau qua, không cần phải rửa. Khi mà chảo nóng mình rửa là nó sẽ hư cái lớp chống dính, do đó chỉ lau thôi. Rồi cho một muỗng canh dầu ăn, rồi đổ nấm vô xào. Trước tiên là sẽ xào ở lửa lớn để nấm không bị ra nước. Sau đó mình sẽ để hạ lửa xuống. Bếp 9 số mình chỉ nên để số 6 hoặc là số 7 thôi. Bây giờ mình sẽ đi chiên khoai tây. Rồi sau khi mình nhìn thấy nấm chín rồi, lúc này anh chị em và các bạn sẽ để lửa lớn lên để mình áp cho nó khô. Và rám lên như vậy nè. Rồi cho ra dĩa nè. Cho người ăn chay hoặc là người ăn mặn đều được. Khoai tây chiên giòn và công thức mình Khuyên cũng có chia sẻ hôm trước rồi. Cô bác anh chị em và các bạn coi lại video ở trên đây nè để mình làm khoai tây chiên giòn nha. Và nếu quan tâm cách làm khoai tây chiên trong nồi chiên không dầu thì nhớ đón xem video mình Khuyên sẽ chia sẻ trong thời gian tới. Mình cho tiêu lên và đợi khoai tây xong nữa là mình cho lên ăn cùng khoai tây. Từng miếng nấm nó rám như vậy nè, giòn ngon. Món này mình cũng có thể làm cho các bữa tiệc gia đình hoặc là đẩy khách. Chứ ủng hộ Bình Khuyên bằng cách xem video và đừng quên đăng ký kênh để đón nhận thông báo khi Bình Khuyên có video mới. Mình có thể cho ra từng dĩa nhỏ hoặc là cho luôn vậy Bình Khuyên chụp hình. Món này cuối tuần mình nấu thích hợp lắm luôn. Cô bác anh chị em và các bạn chỉ cần một món như vậy thôi là gia đình sẽ có một bữa cơm ngon. Mình sẽ ăn với lại nước tương ớt cay thiệt cay. Và chúc cô bác anh chị em và các bạn cùng nấu ngon và cùng ăn ngon.